Nhà anh em nào đang có âm đi cũ xin đừng vứt đi hoặc là để lâu ngày nhá. Đừng vứt đi. Và cặp loa cũ xin đừng vứt đi. Đây. Hôm nay lại giới thiệu cho anh em một con Beoplay S9 huyền thoại. Đẩy liền vang, liền mic luôn. Đây. Đẩy liền vang liền mic nó sẽ biến những con âm đi cũ kỹ và một cặp loa cũ kỹ có hiệu ứng vang số hát cực kỳ hay luôn. Đây. Hôm nay em sẽ hướng dẫn lắp đặt các bác nhá. Nhà các bác có hai con loa này phải không? Đây, cắm điện trực tiếp này. Được chưa? Sau khi mình cắm điện trực tiếp, khi các bác mua bên em sẽ bolus cho hai cọng dây này, hoa sen đấu trực tiếp vào loa. Đây. Đây. Đấu trực tiếp vào loa như này, hai cái dây ra loa là xong. Lắp ráp thì cực kỳ đơn giản. Đây. Đằng sau con Beoplay S9 này nó có hai cái cổng để mình cắm mic vào, nó đánh được 750 W một kênh. Bass 30 đánh thoải mái và hai dâu anten. Con này đẩy liền vang rồi, mua về là nó có công suất luôn. Anh em mình hát được luôn. Đây. Cho các bác xem. Đây. Đây, cắm vào. Cắm cái sợi dây này vào. Đấy. Sau đó chúng ta cầm hai cái mic này lên. Đây là mic có sẵn. Chúng ta mở mic lên này. Alo, 1 2 và mở cái vang lên. Đây. Alo. Alo, 1 2 3 4 5 6. Quý vị nghe đây tiếng mic không ạ? Alo, alo, nghe hướng vang số rất là hay luôn. Alo, 1 2 2. Biển xanh lên vang số này, hướng vang này. Alo, quý vị nghe đây tiếng vang không ạ? Đấy. Thử này. Alo, 1 2 3 4 5 6. Alo. Alo, nó rất nhiều hiệu ứng delay này. Alo, 1 2. Alo, 1 2 3 4 5 6 5 6. Chế độ số 2 là chế độ hát hay nhất nhá, chỉnh eco đây này. Alo. Vang rất là sâu, quý vị nghe thấy vang sướng không? Alo. Đó. Trung đú 80%. Và bây giờ em sẽ thử test đoạn Bluetooth này. Trời đang mưa anh em ơi, cố gắng quay đoạn video cho anh em xem sướng này. Đây. Mình sẽ vào chế độ bật Bluetooth cho anh em nghe nhá. Alo. Alo, 1 2. Đây. Bluetooth này. Đây. Cho anh em test luôn. Trời đang ngập mưa. Anh em nghe vang sướng không? Alo, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Đây bây giờ mình sẽ kết nối Bluetooth này. Nha anh ông trời nó mưa ở đấy, anh em thấy không? Này, quay bão bùng đi bên ngoài tí đi. Alo. Beoplay S9 Pro này. Đấy. Đây. Các bạn nghe luôn. Không bao giờ quên anh karaoke. Alo. Anh em nghe vang sướng không? Thử nhá. Đây. Alo, đấy. Hết vang này anh em thấy chưa? Beoplay S9 kết nối cái hai con loa cũ cực kỳ dễ, chào anh em nhá.